Xin chào mừng quý vị đã cùng đến với chương trình Người Kết Nối. Và ngày hôm nay, trước khi đến với nhân vật của chúng ta, Nguyên Hà cũng xin được giới thiệu đến quý vị những người kết nối đã luôn đồng hành cùng với chương trình. Đó chính là nữ diễn viên Cát Tường. Xin được giới thiệu nữ ca sĩ Miko Lan Trinh. Qua bao nhiêu năm cô ấy vẫn không thay đổi. Và người còn lại chúng tôi xin được giới thiệu đó chính là nam ca sĩ Hoàng Rapper. Chào chị Cát Tường. Xin chào Miko Lan Trinh. Và chị Cát Tường thân mến, nhân vật chúng ta ngày hôm nay là ai và có điều gì đặc biệt không ạ? Thưa quý vị, những cái tập đầu tiên của chương trình Người Kết Nối thì Tường đã có vinh dự được gặp gỡ một cái nữ nghệ sĩ ở bên Nhật, đó là chị Kim Huyền. Và ngày hôm nay để bắt đầu cho những cái cuộc hội ngộ ở thành phố Hồ Chí Minh, ở cái đất nước, ở quê hương xinh đẹp của chúng ta, thì Tường cũng muốn giới thiệu đến quý vị một nhân vật cũng khá rất là đặc biệt. Đó chính là một diễn viên trẻ, Hải Triều. Bạn đang diễn kịch tại sân khấu Thế Giới Trẻ thành phố Hồ Chí Minh. Và ngày hôm nay thì Tường sẽ dẫn quý vị đến gặp gỡ bạn Hải Triều và xem cuộc hành trình của hai chị em chúng tôi như thế nào nha. Wow, trẻ quá vậy. Quý vị, mọi người nhìn thấy đó, ngày hôm nay khí hậu rất là đẹp, trời nắng nè, không mưa nè. Cát Tường đang đứng tại bến Bạch Đằng. Ở đây á là một cái nơi rất là đẹp tại thành phố Hồ Chí Minh, và đây cũng là thành phố đông dân nhất của Việt Nam. Và ngày hôm nay với thời tiết rất là đẹp như thế này thì mình sẽ đi đâu đây? Xin mời quý vị hãy Nhìn giống như hai người yêu vậy đó, xinh tươi, trẻ trung, nhờ cái băng đô nữa. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì Cát Tường đã đến nơi rồi, không còn bí mật nữa. Mọi người cứ nhìn là sẽ biết ngay Tường sẽ gặp ai đây. Alo, alo, alo. Ủa, chị. Hello em. Mọi người biết ai đây không ạ? Đây là diễn viên Hải Triều, một đứa em trong nghề cũng rất là dễ thương của Cát Tường. Diễn viên Hải Triều, tên thật là Đào Hải Triều, sinh ngày 18 tháng 8 tại thị xã Bến Tre. Tốt nghiệp khoa diễn viên trường Đại học Sân khấu Điện ảnh năm 2010. Hiện tại Hải Triều là một trong số những diễn viên chính của sân khấu kịch Thế Giới Trẻ. Với chiều cao vượt trội cùng giọng nói ngọt ngào và truyền cảm, Hải Triều được nhiều bạn trẻ biết đến khi vào những vai giả gái ở nhiều hình tượng khác nhau, lúc dịu dàng, khi đánh đá. Anh chàng được gắn cho biệt danh nữ hoàng vai phụ nhưng luôn tạo được điểm nhấn, gây ấn tượng cho người xem mỗi khi xuất hiện. Ổ của em. Ổ gà, ổ chuột. Ôi dồi ôi, đúng là cái ổ thiệt. Nhà bề bộn quá. Vô có lục tủ lạnh nữa không? Vô lục tủ lạnh nha. Bừa bộn lắm tại vì Trời chuẩn ơi, bị soạn đồ để đi quay ở Hà Tiên nè. này giỏ tiền lẻ, còn cái giỏ tiền chẵn để đâu em? Dạ không, tiền chẳng bỏ em thẻ à chị. Dạ. Trời ơi, mà sao ngủ con mình mà gì mà mền ghim chiếu gì nhiều quá vậy? Trời ơi, em mê thú bông lắm. Nói bề bộn thì thôi, chứ thật ra nhà Cát Tường cũng ngang ngửa nha hà. Dạ. Tại vì cái điều đó, nhà bự thì bề bộn theo kiểu bự, mà phòng nhỏ thì bề bộn theo kiểu nhỏ. Tất cả mọi thứ này mình nhìn vô là mình cũng biết toàn là đồ phục vụ đi diễn không à. Giống như đây cũng vậy nè, đó, nghệ sĩ mà đi diễn thì cũng tự make up, tự trang điểm. Dù trai hay là gái gì cũng phải tự trang điểm hết trơn á. Thật ra là hai chị em là cũng biết nhau là trong nghề thôi, nhưng mà gọi là để tìm hiểu, để tâm sự, để biết cái hoàn cảnh của Hải Triều thì chắc ngày hôm nay trong chương trình Người Kết Nối thì Tường mới có cơ hội làm cái điều này. Dạ thì để nói đầu tiên thì cho Hải Triều xin kính chào và quý vị khán giả của chương trình Người Kết Nối. Với thứ hai nữa là xin chào chị Cát Tường. Triều lên đây cũng được 7-8 năm nay rồi. Ngày xưa không phải là đi vô nghề mà cha mẹ không cho đi thi. Cha mẹ nói nghề làm gì kỳ. Xong cái cãi, nó không, con đi thi, con không biết con đi thi. Mà lúc đó là cũng đang đăng ký thêm một trường nữa là trường y. Trời, thi trường Y nữa. Em thi có trường không? Y. Có chị. Học em giỏi lắm hả? Không, em học ngu dữ lắm. Ngu thi trường Y không nội. Mà mắc thi trường y là thi trường y, thi vô không phải là bác sĩ, không có khoa bào chế thuốc. Thì mà uống thuốc chắc ta bệnh đó. Bào chế thuốc mà dạng như là của bên đông y á. Tại vì hồi đó nhà ông nội cũng có làm thuốc. Hồi nhỏ lớn thì nói là ví dụ chị bệnh mình bốc thuốc hốt thì không có được thôi, nhưng mà là như là coi thuốc này thuốc nọ thuốc kia thì mình biết, vẫn biết. Nhưng mà chị hỏi cắt ngang cái là nhà mình có ai làm nghệ thuật gì không? Dạ không. Và tự nhiên là thích vậy đó thôi đó Không hả? ai làm nghệ thuật thì ngày xưa là em nhà đâu có điều kiện gì đâu, hồi đó không có tivi đâu mà. Cái xong thì qua nhà hàng xóm coi mấy cái băng á, coi từ cái không biết thấm chừng nào không biết hay. Cái ngày mà em đi thi trước ngày đó, cha em chở em lên đây. Ngày xưa là ở nhà của dì Tư, em ruột của mẹ ở trên đây, ở đường ở quận 5 ở trên Tảng Đà đây nè.
ở một thời gian ngày ngày đạp xe đạp đi học. Là ngày xưa chỉ biết đúng một đường thẳng là đi đường thẳng đó, đi lên trường về nhà hết, không biết đâu hết. Rồi xong thi rớt. Thi chưa có kết quả là biết rớt rồi. Em biết rớt rồi. Sao vậy? Tướng Hình tá. thể ốm nhết, ốm như con cò ma chứ không phải được như vậy đâu không. Lúc đó chắc 60. Mà em cao nhiêu? Em lúc đó em cao con 1m83, em xấu lắm, ghê lắm. Xong cái rớt xong cái từ đó cái bén vô cái nghiệp là đi quần chúng. Ta rớt thì thôi ta đi về quê đi. Không về. Ngày xưa lúc mà mình mới lên nó nhiệt huyết mình quá trời luôn, cái mọi người nói thôi em thi làm chi, đi về làm nghề khác đi, thi chi, tôi quê chị. Ủa tôi lên đây tôi thi rồi và cái tôi về. Nhưng mà bây giờ mới thấm thía tại sao người ta kêu mình đi về. Thì lúc mà em thi đậu trên trường giống như một quả bom nổ. Có nghĩa là năm sau thi lại lần nữa mới đậu hay sao? No, cái năm sau là năm em đi kiếm tiền. Năm tới em mới thi lại. Có nghĩa là 2 năm sau mới thi lại vô năm trường. em thi lại vô trường. Cái năm mà em thi lại mà đậu vô trường á, một cái hôm nổ một cái đùng giữa trường không ai tin hết trơn. Và nhất là cái thằng ngày xưa thi chung giùm em á, là nó không bao giờ nó gọi điện thoại cho em, tại bạn bè thân chứ, tại nó có một chuyện nó là thật sự nó không bao giờ nó gọi điện thoại cho em. Đùng gọi điện thoại cho em, ủa chuyện gì vậy? Gì vậy Tâm? Cái gì mày thi đậu vô trường hả? Rồi ông Trấn Thành nữa. Ông Trấn Thành ngày xưa nữa, ông Trấn Thành ngày xưa thật là rất biết ơn, là tại vì lúc mà trước khi thi đậu vô trường là đi tấu hề với ông Trấn Thành anh Đức. Xong cái ông Thành ông nói một câu này: thôi tao thấy mày không có năng khiếu đâu mà mày make up được thì mày đi học make up đi, rồi cũng ham thích diễn thì đi tấu hề với tao. Quê nữa không, tao phải thi phải đậu vô trường để làm diễn viên chứ, sao mà đi làm make up mà đi tấu hài? Không phải đi tấu hài mình làm make up rồi xong rồi còn thích đi diễn không? Đi diễn chứ không có làm make up. Nghĩ không làm nữa thì lúc đó đi quần chúng phim. Mà hồi đó nhớ là em với 2 đứa nữa quen với cái anh trợ lý mà kêu quần chúng, anh trợ lý trong đoàn đó, anh chụp hình sách chờ cho em sao lưng diễn viên đó, tại vì quay sao lưng cái thấy được mặt nhẹ. Mà về phim mà chiếu á, bật tivi lên Canh coi coi cái tập đó, coi xong chị đó cái áo đó của tao đó tao đâu có thấy cái mặt đâu, không thấy cái mặt. Rồi cái khúc nào mà có một cái vai nào mà thấy được nguyên cái mặt rõ ràng mà có diễn xuất nhớ không? Nói cái vai đầu tiên thì cũng không phải nữa, là phải là một chuỗi những cái vai gọi là tập tốt nghiệp cho mấy anh chị. Sau đó thì cũng nhờ những cái vai tốt nghiệp đó thì mới được cái vai trong phim nhựa đầu đời của em đó là Hot Boy nổi loạn. Rồi thời đó không có tiền bạc gì trơn trọi hả? Làm như đâu có tiền bạc gì nhiều, rồi anh chị nuôi cơm ăn vậy rồi hả? Rồi vẫn ở bên nhà bà dì Tư? Không, khi nào lúc đó đi ra riêng rồi. Ra rồi tiền đâu rồi? Trả tiền nhà đừng đồ. Tiền nhà thì là hồi đó là cha mẹ gửi lên mà hồi đó gửi lên cũng ít lắm, tầm tháng 1 triệu. Rồi xong thì tiền nhà hồi đó ở chung mà xe cái phòng bự lắm chị, cái phòng bự nó mà có 800.000 à. Có một thời gian còn đi làm nữa. Làm gì? Đi làm tiếp tân thì là mở cửa cho mấy quán bar. Cái khoảng thời gian khoảng tầm 2 năm đó thật khủng khiếp cho em lắm chị, em không nhờ. Có bữa là cứ xách cái giỏ mà cái giỏ ngày xưa bự mình thấy ngày xưa người ta đi cái sách đó em xách cái đó thôi. Cái bữa em ra công viên ngậm ngủ ngoài, rồi cái không có kiếm được chỗ nào ở rồi. Không kiếm được chỗ nào ở đâu. Ủa rồi lúc đó mấy anh mấy chị rồi cũng thương tình rồi không ai cho trú ngụ ngày nào? Lúc đó là mấy anh mấy chị thương tình, nhưng mà biết sao, tại vì mấy anh mấy chị không có quen, không có thân. Từ đó là cuộc đời phiêu bạc đó. Nhưng đó, cuộc đời phiêu bạc, những cái quận huyện thành phố ở hết. Quận nhất, quận 2, quận 3, quận 4, quận 5, quận 6, quận 7, quận Tân Phú, Bình Thạnh, quận Cây Gõ, ở sạch, ở hết, ở đều hết. Tối thì lên xe tụi nó về. Cái giỏ thì để trong quán bar. Đi về thì là chỉ lấy đồ để về thay thôi, còn không để đâu đó, tại vì đó phòng thay đồ khóa lại không sợ mất. Là ở đó thành tháng đó, rồi sau đó rồi mới được ở chung với Huyền Triển. Rồi xong thì đùng một cái thì em đi chỗ khác ở, thì cái chuỗi ngày mà ế xô với lại cái chuỗi lúc đó đang đi học mà đâu có xô nhiều, lại quyết định chiêu thức gấu ngủ đông. Có nghĩa là không có tiền ăn nên ngủ hả? Dạ. Nghĩ ngủ đông, tôi tưởng đâu kế hoạch kinh doanh. Thì sau rồi cái ráng ngủ tới 8-9 giờ tối, ra mua cái bánh bao 8.000. Việt Nam mà có tiền thì mua tới 10.000 lịch cái trứng muối, còn 8.000 cái trứng cút thôi. Ăn xong ngủ qua gần xong, nói chung là ngày em ăn cái bánh bao cho nên ốm nhách. Nhưng mà vậy là suốt thời gian đó lên đây là có đi về thăm nhà thăm quê gì không? Rồi ba mẹ có lên thăm gì không? Gọi điện
Chứ Dạ, em đi được. lang bang vậy lên ba mẹ lên thăm cũng đâu Đâu biết có lên thăm, đâu có lên thăm. Không cho lên. Không cho lên. Dạ em về á hả? Lúc khoảng thời gian đó là em không về. Em không có về, tại vì về á, về thấy cảnh nhà mình thì mình buồn. Tại vì thứ nhất á là nói giống như là mình đi mình học mà mình còn tốn tiền của cha mẹ nữa, mà mình chưa có đem được một đồng bạc nào đi về, khỏi về. Tại vì mỗi lần về là mỗi lần cha mẹ cứ mua đồ ăn để sẵn, sợ con mình không có gì ăn á. Cái cha mẹ mua đồ ăn để sẵn rồi mua thì tiền đâu mua. Cái thì cũng mượn hay cũng mấy lần nay mệt đó không về, em không ít khi nào về lắm, có thì được cái là cha mẹ gọi điện hoặc là gửi đồ ăn lên thôi. Người cũng ở đây được bao lâu rồi? Ở đây em cũng năm mấy à. Năm mấy à? Dạ. Nhưng bây giờ thu nhập làm sao? Thu nhập thì nói là cũng khá chút xíu, khá hơn sinh đó, với lại một phần nữa cũng có thể gửi về cho gia đình được rồi, nhưng mà không phải là gửi thường xuyên. Mà ví dụ thứ nhất hôm nay đi phim, cái ký được hợp đồng này, cái lượt nhiêu thì tiền đó cái trích dạ về, chứ không thể để ăn hết làm sao. Chứ Đó giờ cái số tiền mà gửi được nhiều nhất bao nhiêu? chắc cũng được 30. 30. Nếu bây giờ gọi cho em có một cái ước mơ duy nhất thì em ước mơ gì? Em ước mơ nổi tiếng. Tại sao? Em nổi tiếng sẽ được làm được tiền để em lo cho gia đình em. Chúng ta vừa theo dõi câu chuyện của diễn viên Hải Triều và thật sự là cũng gặp gỡ chàng trai này nhiều lần, nhưng mà Nguyên Khang chưa bao giờ nghe được một câu chuyện vất vả như thế trong những ngày đầu khởi nghiệp. Trước đây em ấn tượng với Hải Triều là một diễn viên rất là có tâm với nghề. Khi đó em nhớ là cách đây 2 đến 3 năm thì em là một khán giả của sân khấu thế giới trẻ. Em được biết một bạn diễn viên đó mà em chưa biết tên, chỉ biết rằng tại sao bạn luôn luôn xuất hiện những vai cực kỳ phụ, mà có thể là chỉ lướt qua một lần, bước ra diễn vài câu xong đi vô, nhưng mà rất là đầu tư và mình cực kỳ ấn tượng với cái gương mặt này luôn. Và sau này mình nghe bạn bè kể lại là cái bạn này thậm chí đóng một cái vai xác chết thôi, đóng một cái vai xác chết kịch ma mà chỉ là bật lên rồi cái nằm xuống là hết vai, nhưng mà một ngày vô đó trước 1 tiếng đồng hồ để make up ra cái vai xác chết đó để nằm, đóng được cái kiểu đó. Nên em nghĩ tại sao bạn này hay quá, bạn này có tài năng như vậy mà mình chưa biết tên bạn, sao bạn không PR đầu tư lên. Ngày hôm nay nhờ cái hình ảnh này em mới thấy mình suy nghĩ, mình không có suy nghĩ trọn vẹn, là rõ ràng bạn có những cái khó khăn trong sự nghiệp như vậy, không phải ai cũng có điều kiện để có thể PR lên. Nhưng mà bây giờ á, bằng những gì mà em thấy bây giờ thì bạn cũng đã xây dựng được cho mình những cái danh tiếng hơn rồi, chứng tỏ đây là thực lực và sự cố gắng rất là Có nhiều. khi nào Nguyên Khang hay Hoàng rapper mà có những giai đoạn làm nghề mà phải bị đói chưa? Dạ có chứ, có nhiều ấy chứ. Nhưng mà em thì thua với Triều, em chịu không có được. Đói một ngày chỉ ăn một cái bánh bao. Nguyên Khang này xúc động nhất là cái cảnh mà phải đi ngủ từ quận nhất, quận 3, quận 5, Ngủ quận công 12, viên. thậm chí ra ngủ công viên nữa. Rất là nhiều nơi như thế thì Khang không nghĩ là... Tại vì có những cái giai đoạn Hải Hải Triều này. có những đoạn là không có thuê được, không có Dạ. tiền thuê mà cũng không có ai share chung hay thuê chung. Thì lúc đó là Triều làm trong một cái quán bar. Một quán bar thì có cái phòng nhân viên để cái giỏ đồ thôi. Còn làm xong tối dụ 10 giờ quán bar đóng cửa, 12 giờ quán bar đóng cửa thì đi ra ngoài rồi vô công viên ngồi ngủ trong công viên, đồ thì để trong quán bar. Cho nên là cái ước mơ của bạn ấy là muốn được nổi tiếng á. Rất đơn giản và rất Nó bình đơn dị. giản, nó Khi bình mà dị. hỏi là Dạ. Triều không có cần suy nghĩ chứ, hỏi giờ em có ước mơ là em ước mơ được nổi tiếng. Dạ. Mà đó là thật sự, đâu có bao nhiêu người dám nói câu đó đúng không? Mục đích nổi tiếng là để lo cho gia đình. Đúng rồi. Quý vị nghe thấy hai chị em Cát Tường với Hải Triều chia sẻ nãy giờ thì quý vị cũng phần nào hiểu được những cái sự khó khăn của những con người làm nghệ thuật. Có thể nhìn ra phía sân khấu hay phía trên màn ảnh đó là những cái gì đó nó hào nhoáng, nó rất là đẹp, nhưng mà thật ra ở phía ngoài thì nó cũng có những cái rất là khổ lắm. Không phải ai bước vào nghề này cũng may mắn đâu. Và ngày hôm nay giống như hồi nãy giờ hai chị em mình chia sẻ rồi là Tường chị sẽ đi theo em một ngày hôm nay để coi là trong một ngày thì Hải Triều sẽ làm những cái công việc gì, cuộc sống hàng ngày như thế nào. Bây giờ là em dẫn chị đi đâu đây? Thì bây giờ sắp tới tiếp nữa là 11 giờ là em qua Zen Center để chạy chương trình cho Bob Award tối nay. Tiếp theo, Hải Triều đưa chúng tôi theo chân một ngày làm việc của anh ấy. Nơi dừng chân đầu tiên là buổi tổng dợt cho một chương trình sẽ diễn ra vào tối hôm ấy. Hai người lại tiếp tục sang một địa điểm quay hình tại studio G1 TV.
Kính thưa quý vị, bình thường thì rất hiếm có cái thời gian để các Tường có thể đi coi các em diễn. Nếu mà có thời gian đi coi thì phải coi mấy anh chị lớn diễn để mình học hỏi kinh nghiệm. Nhưng mà hôm nay cũng nhờ chương trình Người Kết Nối mà Tường có dịp đi theo Hải Triều nguyên một ngày. Và bây giờ thì sẽ xem Hải Triều sẽ làm việc như thế nào. Mọi người phải im lặng theo dõi nha. Nghe xuân sang thấy con này tứa gan. Trời ơi. Quýnh Ai ơi, chết nha. Mở miệng con Quýnh Ai vậy hả? Ủa em ơi. Ai vậy? Trời ơi, không gặp nhau một thời gian mà Khánh quên mình rồi sao? Dạ chào Chị bé My. Ủa? Cô. Bé My đây lạ gì con? Dạ, Trời dạ. ơi, chào con. Chị My đó hả? Dạ chị My. Trời ơi, sao nay tóc con nhìn lạ quá vậy nè? Dạ, hôm nay con làm tích. Ủa vậy đây là Chị. bạn gái Khánh hả? Má nó. Má nó. Cái trẻ. Đi à? Kỳ quá cưng ơi. Đâu, cô kia cổ trẻ mà cô bị dạng trẻ mà Trẻ trâu trẻ hả? trâu, đúng rồi, trẻ trâu. Hai người lại tiếp tục đưa chúng tôi tham quan ngôi trường đào tạo nhiều thế hệ nghệ sĩ, Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh. Mọi người ơi, bây giờ là hai chị em mình đã quay lại ngôi trường đó là thân quen của tất cả các nghệ sĩ. Đó là trường sân khấu điện ảnh. Ngôi trường này Tường cũng tốt nghiệp, và ngôi trường này cũng chính Hải Triều sau 2 lần thi cuối cùng cũng tốt nghiệp tại ngôi trường này. Bây giờ quý vị hãy theo chân các Tường và Hải Triều đi một vòng thăm ngôi trường thân yêu này nhé. Xin mời quý vị. Đây, phòng này đặc biệt không? Đây là phòng trang điểm của sân khấu Thế Giới Trẻ. Và ngày hôm nay thì thay mặt chương trình Người Kết Nối cũng chị Tường cũng sẽ muốn trao một cái món quà về tinh thần cũng rất là đặc biệt đến cho Hải Triều. Trời ơi, đi về quê em luôn hả? Xuất sắc. Xuất sắc. Nhà nuôi dưỡng kìa. Có ai nhau? Trời đất ơi, chị mẹ Mời tôi. vô. Trẻ hả? Ơi, Trẻ hả? có anh ba nữa đó. Mình là mẹ của Hải Triều, mình tên là Nguyễn Thu Hà. Là ông già Hải Triều, tôi là tên Đào Hồng Thắng. Khi mà Hải Triều nó còn nhỏ, nó đi học phổ thông á, khi đó nó nói thôi con thi vào trường sân khấu điện ảnh. Mình nghe thì mình mới cũng sợ lắm. Mình nói tại vì gia đình mình không có ai theo cái ngành nghệ thuật hết, cho nên là nếu mà đi như vậy thì không có ai mà giúp đỡ, thì không biết liệu con có làm được không. Thì cái năng khiếu như thế nào thì mình cũng không có thấy nó có cái gì năng khiếu hết. Nhưng mà khi đó là nó đã mê cái chú Hoài Linh rất là nhiều, mình không biết. Tới sau mình nó nói nó thi, thôi con quyết định thi thì thôi, thì con thích cái nào con thi cái nấy. Cái thì cái ngày nó đi thi, nó thi thì nó nói ông xã là chở lên thành phố, hai cha con đi bằng xe Honda. Đúng ra thì gia đình không đồng ý. Rồi nó bảo là bây giờ con ham cái nghề này, giờ dẫu gì con làm chứ con vẫn làm, chứ con thà chết ở sân khấu chứ con không có bỏ nghề. Nói vậy mà con đi học cũng lo. Rồi cái năm đầu tiên thì nó vất vả, rồi nó đi làm thêm, việc thêm, rồi mình sợ nó hư, rồi nó nói con đi để cho biết thôi chứ không phải là con hư, con phụ cha mẹ con kiếm tiền để con học chứ không phải là con hư. Nói cho đúng ra thì cái việc mà nó đi học cái ngành này mình sợ. Mình cũng nói cái ngành này nó mai một lắm con ơi. Mình không có ai giúp đỡ, với lại mẹ cũng không có điều kiện. Hồi đó đó là có nuôi nó là cái thời gian ông này ổng nghỉ mất sức á, thì bao nhiêu tiền lãnh đó thì mỗi tháng gửi lên cho con đóng tiền trọ. Thì tới khi mà hết tiền rồi á, thì mình mới nói là con ơi, bây giờ mẹ không có khả năng để lo cho con nữa. Lương của cha chỉ tháng lúc đó mới có 1 triệu mấy một tháng à. Thì bây giờ không có khả năng, cho nên giờ con chuyển đổi đi, con làm cái gì để sống, hoặc là về nhà mình làm giường cũng được con. Cái nó mới nói là mẹ, con cũng khổ tâm lắm nhưng mẹ yên tâm, bây giờ con tự lo được, giờ con cũng đóng tiền nhà được. Rồi mình mới nói là bây giờ nếu tiền nhà mà 2,5 triệu, mình nói thật là nó nói 2,5 triệu, tự nhiên nước mắt mình rớt. Mình nghĩ là ở nhà cả nhà mình sống cái số tiền gần bằng như là nó như 3 triệu mấy thì mới lên đây thôi. Còn lúc trước thì không có đủ mà có thằng em nữa, rồi 2 vợ chồng. Thì vậy mình cũng không có dám than cái gì nhiều, nhưng mình nói con ơi, bây giờ vậy thì làm sao mà chịu nổi. Rồi nó mới nói một câu là bây giờ con sẽ ráng con làm, miễn sao mẹ sẽ thấy hãnh diện về con, chứ con không làm gì sai hết. Nên là
Từ đó mình thấy là chắc có lẽ là con mình nó cũng đã đủ trưởng thành rồi. Mình theo dõi con rất nhiều nhưng mình không hề cho nó biết. Mình vẫn như là mình không biết gì, nhưng mà mình vẫn biết, mình không có biết rành về những mạng này kia, nhưng mà mình nói thằng em nó mở lên để mình coi, mình thấy được hết. Thậm chí nó không có tiền, nó phải xin cái cô Phượng nào đó 10.000 để ăn ổ bánh mì, rồi không có nơi ở, nó phải ra công việc, nó ngủ. Nhưng mình cũng không gọi điện, cũng không nói con ơi như thế này thế kia như gì, nhưng mà mình đau trong lòng, nhưng mà mình cũng không có nói. Tại vì nó đã quyết tâm như vậy rồi thì nó sẽ cố gắng làm bất kỳ cái gì có tiền để gọi là sống thôi. Mình còn thấy được trên mạng là người ta nói là Hải Triều á là chỉ xài đồ ở chợ Bà Chiểu thôi, chỉ những mặc đồ sida, những cái hàng mà cũ gì đó, đại loại là vậy. Nhưng mà mình có thấy những cái lời của nó nói trên mạng là nó nói là không sao, miễn sao mình có cái gì để mình mặc che lần cái thân là được rồi. Có thể nói là người ta nói đúng là xuất phát từ con số 0 á để có được cái vị trí ngày hôm nay. Nhưng mà chúng tôi nghĩ là chắc là 4 người không có ai mà đến mức mà như Hải Triều, đúng không chị? Chắc vậy. Yeah. Coi như là biết hết những cái khó khăn của con nhưng mà không có dám nói. Tại vì cơ bản là nghe con mà mướn nhà mà ví dụ như 3,5 triệu là thấy nhà bó tay rồi, lương ba thì có 1 triệu mấy à, cho nên là không thể giúp con mà cũng không kêu con về được, cho nên đành im lặng theo dõi. Hải Triều thì lúc đó là toàn đóng quần chúng không à, cho nên lương đâu có cao đâu. Toàn mặc đồ sida không. Đúng rồi, đồ mà thời đó tại vì đồ sida đó mà đi tìm á thì nó mới ra những cái đồ độc mà nó lạ. Với lại đồ sida nó có size to nữa chị, và bạn hay mặc mấy bộ đồ nữ size to như vậy thì hợp. Nhưng mà em thấy cái đoạn mà cô nói là cũng lên mạng tìm hiểu tin tức về Hải Triều, nên nếu như mà mình nghĩ là mình không chia sẻ với gia đình thì gia đình sẽ không biết. Thật ra không phải đâu, luôn luôn là ba mẹ là sẽ quan tâm tới mình, tìm hiểu tất cả những cái thông tin về mình, đúng không? Cái vấn đề là bữa nay tự nhiên em quên mất cái vai trò của mình là bình luận viên, cứ tưởng mình là khán giả mà khá là tập trung vào câu chuyện của Triều. Thứ nhất là Triều là em trước khi nói em lấy miếng khăn giấy em chậm nước mắt cho Hoàng, cái Hoàng còn nghẹn ngào lắm. Anh cái tâm lý của những người mẹ mà có những người con hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật nói riêng như vậy á, luôn luôn là như vậy. Nó như một ngã ba đường á, vừa muốn thôi con ơi dừng lại đi, cực quá, khổ quá, làm chi vậy, cho khổ thân vậy, bao nhiêu công việc khác sướng hơn, an nhàn hơn không làm. Mặt khác thì lại sợ con nó bị mất đi cái niềm đam mê, mất đi ngọn lửa nhiệt huyết trong lòng, nên không dám, cứ ngoài mặt thì cứ an ủi như vậy đấy. Thì tâm lý phụ huynh nói chung là như vậy, làm ra rất là giống với mẹ của em. Tiếp theo nữa là cái kỷ niệm cá nhân của em với Triều á, là em quen Triều trong những kỷ niệm là lần đầu tiên được đóng chung trong một bộ phim sitcom. Thì em không thích Triều, tại vì cái lối diễn của Triều nó rất là lấn át bạn diễn, lúc nào cũng ào nhưng mà càng về sau em mới khám phá ra đây là cá tính diễn của riêng từng người, và Triều chấp nhận giống như là mình đóng vai phản diện với lại chính diện vậy đó, thì Triều luôn luôn nắm một cái vai trò đó để giúp cho người bạn diễn của mình có thể tỏa sáng theo một cách khác, kiểu khác hơn. Và đó chính là một cái nét riêng về lối diễn để có thể khiến cho khán giả cảm thấy nhớ về Triều nhiều hơn. Và Triều là một người được đào tạo bài bản tại trường nhưng lại thiếu cơ hội, thiếu may mắn nhiều hơn rất là nhiều người, nên mà có thấy em rất là may hơn là Triều rất là nhiều. Mà không ngờ là Triều phải gặp rất là nhiều khó khăn về tài chính, về cơ hội trên con đường sự nghiệp như vậy. Triều nghe những cái lời mẹ nói vậy thì em cảm thấy như thế nào? Cái gia đình em là nó lạ lùng vậy nè. Ví dụ mà em có quan tâm chị không bao giờ em tỏ thái độ cho chị biết. Như là quan tâm là ví dụ chị thêm một người nữa, em phải thông qua một người đó để quan tâm và chị làm gì em biết hết. Và em chắc em cũng học cái cách đó chắc cũng di truyền từ ba mẹ em, cho nên nhiều khi em ngồi em biết hết đó, nhưng mà giống như chị cũng nói mấy diễn viên mà người ta diễn hài á, người ta làm cho người ta vui vẻ thì nội tâm người ta rất là dữ dội. Người ta cũng trải qua không phải hết tất cả mọi cái thứ đau khổ, nhưng mà người ta cũng trải qua hầu như là đủ hết để người ta biết những cái nào mà người khác buồn, những cái nào người khác vui để mình ráng mình làm. Thì em cũng biết ba mẹ khổ, cho nên nhiều khi em không nghĩ
tới nhiều. Em cứ lúc nào trong đầu em cũng nghĩ là thôi mình ráng mình làm có nhiều tiền. Em cứ nghĩ vậy thôi chứ em không dám nghĩ tới gia đình em bây giờ. Nhà nó làm sao, rồi ba mẹ em bây giờ bệnh hoạn em sao, không dám nghĩ tới. Tại vì nghĩ tới em bị lo. Mà em thì em xác định là nếu mà mình lo lắng nhiều quá mình không làm được gì hết. Mình phải lạc quan yêu đời. Cho nên lúc nào nhiều khi nhiều người không hiểu, cứ nghĩ thằng Triều thằng khùng điên. Không có gì. Tất cả mọi cái việc mà xảy ra xung quanh em đều biết hết, em đều cảm nhận được hết, nhưng không nói là ở trên đây cũng nhờ chị bà Phương. Nãy mẹ nói Phượng là bà Phương á. Dạ. Là hồi đó tiền ăn mà lúc đó như là đâu có quen biết gì chị, hôm đó mới biết có 1-2 bữa mà lại khám lại chị cho người chị không muốn rồi. Thì em có khi không có được nhiều không, cho nên thật sự nói ví dụ mình cha mẹ thì báo hiếu báo ơn là đúng rồi, giúp em thì không có đủ, em sẽ cố gắng làm sao để có thể cảm ơn một phần mình nói trong tim. Nếu mà người bình thường á thì đôi khi còn có thể nó không biết, nhưng nghệ sĩ thì rất tinh tế. Nhưng mà Nguyên Khang thì chia sẻ là thấy Hải Triều hơi bị ích kỷ. Hơi bị ích kỷ là tại vì dù sao thì cũng là ba mẹ của mình. Có thể không chia sẻ những cái buồn, nhưng mà cũng nên nói những cái vui mà mình có trong cuộc sống. Để ba mẹ biết được là con mình đi cái nghề này có được cái điều gì. Mà nhiều khi ủng hộ quan trọng lắm. Nhiều lúc nghệ sĩ mà những lúc cái cô đơn như vậy, những cái lời động viên của người nhà của mình sẽ tiếp lửa cho mình. Tại vì thật ra Bến Tre đi qua cái cao tốc cái tới rồi. Tại sao có 80-90 cây mà tại sao không có về thăm nhà? Tại vì ngày xưa khi mà Tường đi diễn á, những cái lần Tường đi diễn cái gì là ba mẹ Tường ở dưới quê là lên coi tận nơi. Mình alo, nhiều khi mình alo cho mẹ là bật tivi lên vào cái giờ đó có con gì. Mà bây giờ không hiểu sao thì cái hoàn cảnh gì đó hay là có cái điều gì khó nói mà ngộ ghê, bạn này không có về thăm nhà thường xuyên, lâu lâu nhiều khi 1-2 năm mới về thăm lần. Nhưng mà mẹ vẫn gửi đồ ăn, lâu lâu gửi đồ ăn theo xe tốc hành gửi lên. Đó mà không hiểu sao không thăm. Em nghĩ là chị Tường Giang cũng thông cảm cho bạn Hải Triều, bởi vì bạn Hải Triều vẫn chưa có gia đình, chưa có con, chưa có hiểu tâm lý của một người phụ huynh lo cho con cái mình như thế nào khi mà xa quê. Em nghĩ là cũng là từ quá trình, cả một quá trình nó khiến cho Hải Triều cảm thấy lo sợ, ngay cả từ cái sự khó khăn cho đến cái thuận lợi, cho tới cái niềm vui. Sợ là chia sẻ ra như vậy thì ba mẹ có hiểu trọn vẹn hay không, hay lại tiếp tục lo lắng cho mình ở nơi đất khách quê người này. Nghĩ đây có thể là một cái góc khuất mà nhờ người kết nối hôm nay em mới biết là Hải Triều có thể là rất vui vẻ với tất cả mọi người, vui vẻ mọi người xung quanh, và mọi người xung quanh dù có đối xử không tốt với Triều thì Triều cũng dễ dàng bỏ qua. Nhưng giống như ba mẹ là một cái gì đó trong tim mà bây giờ Hải Triều muốn